Chỉ được có vậy thôi hả? Mặt trời cũng sắp mọc rồi, chúng ta mau đi thôi. Sinh nhật này biết gì? Hát chứ. Trận đấu lúc nãy của bọn tôi vẫn chưa phân thắng bại mà. Nếu như ngươi đã biết sử dụng Haki thì ta không cần nương tay nữa. Đấu với ta đi. Rất muốn biết